Những cái người đàn ông mà thường nói là phụ nữ mà quen đàn ông chỉ để đào mỏ thôi á, thật ra là những người đó không có cái mỏ để đào. Em sẽ chọn cái người đàn ông già, xấu, nhiều tiền để em lấy cái tiền đó em lo cho cái người đàn ông trẻ, đẹp trai, sáu múi của em. Một người đàn ông á muốn giữ hạnh phúc gia đình á là ngày hôm nay á vợ đúng, ngày hôm sau á vợ cũng đúng, và ngày thứ ba vợ cũng đúng. Nếu mà vợ cứ đúng trong vòng 20 năm, 40 năm, 60 năm thì mình sẽ giữ được hạnh phúc gia đình. Wow, trời ơi, khôn như anh quê em đầy. Ồ vậy hả? Đúng rồi. Em gái ơi, em làm gì ở đây vậy? Dạ, em đi dạo mà em thấy ở đây có cái cây này nó đẹp quá nên em ngừng lại đây em ngắm. Cho anh làm quen với em được không? Ủa, em đâu biết anh là ai đâu mà quen. Thì bây giờ nè, trước lạ sau quen mà em. Dạ, thấy anh lạ lắm. Anh là người ở đâu tới đây hả? Anh là người ở chỗ xa, mới đến đây nè, thấy rừng cao su đẹp quá cho nên muốn đi dạo, tình cờ gặp em. Cho anh làm quen với em nha, chúng ta tìm hiểu nha. Dạ, nhưng mà từ nào giờ em chưa có yêu ai hết nên em đâu có biết. Theo em á thì cái người đàn ông mà lý tưởng của em là gì? Người đàn ông lý tưởng của em là ý anh muốn nói là người đàn ông như thế nào? Bây giờ cho anh ví dụ như thế này. Có hai người đàn ông. Một người đàn ông á trẻ, sáu múi, đẹp trai nhưng mà nghèo, và một người đàn ông già, xấu nhưng có tiền. Em sẽ chọn ai? Trẻ, đẹp trai, sáu múi. Đúng rồi. Già, xấu mà lại có nhiều tiền. Đúng rồi. Nếu mà được chọn cả hai em sẽ chọn hai người. Tại sao? Tại vì em sẽ chọn cái người đàn ông già, xấu, nhiều tiền để em lấy cái tiền đó em lo cho cái người đàn ông trẻ, đẹp trai, sáu múi của em. Đúng là một cái lựa chọn khôn ngoan ha. Hay thiệt ha. Được không anh? Thấy cũng hợp lý chứ. Hợp lý. Nhưng mà vậy thì nó may mắn quá. May mắn nhưng mà tội nghiệp cho cái ông lớn tuổi quá hả? Thì bởi vậy nên em mới nói với anh là trước giờ em chưa có người yêu mà em cũng chưa có biết yêu ai. Đúng rồi. Em chọn như vậy là đúng là chưa có người yêu là đúng luôn. Nãy giờ anh hỏi em nhiều rồi, giờ cho em hỏi anh nha. Em muốn hỏi gì nè? Còn theo như anh thì anh chọn người phụ nữ như thế nào? Ví dụ như là một chị lớn tuổi mà có kinh tế ổn định và một cô gái trẻ đẹp chân dài thì nhưng mà lại chưa có công ăn việc làm, chưa có gì hết á, thì theo anh thì anh chọn người nào? Ơi, sao khó quá vậy? Theo anh á, thì chắc anh cũng chọn giống như em quá. Chọn một cô lớn tuổi có tiền. Trời rồi ơi. Bắt đầu mới lấy tiền của cô đó nuôi cho cô bồ trẻ tuổi. Trời ơi, khôn như anh quê em đầy. Ồ vậy hả? Đúng rồi. Thôi hèn chi á, anh với em là bây giờ vẫn còn độc thân là vậy đó. Nói vui vậy thôi chứ cũng không có đến mức độ vậy đâu, đúng không? Đúng rồi. Cảnh ở đây đẹp quá ha. Dạ đúng rồi anh. Còn theo như anh nghĩ phụ nữ bây giờ như thế nào anh? Theo cá nhân anh nghĩ á, với lại nhiều người bạn của anh nói á, là phụ nữ bây giờ á, sống thực dụng quá. Bạn anh nói là rất là nhiều người phụ nữ quen đàn ông chỉ để đào mỏ thôi. Cái này em biết rồi nè. Biết cái gì? Tại vì những cái người đàn ông mà thường nói là phụ nữ mà quen đàn ông chỉ để đào mỏ thôi á, thật ra là những người đó không có cái mỏ để đào. Không có cái mỏ để đào luôn. Dạ đúng rồi. Còn đối với anh thì thật ra thì quen một người phụ nữ thì mình cũng tìm cái người cũng đàng hoàng để quen. Tại vì mỗi người đều có cái cách mà giữ gìn hạnh phúc gia đình khác nhau, phải không? Theo anh nghĩ như vậy. Nhưng mà nếu mà như vậy thì anh cho em hỏi anh thêm một câu này nữa nha. Rồi, em muốn hỏi gì? Nếu mà một người đàn ông mà muốn giữ hạnh phúc gia đình thì phải như thế nào? Có cái bí quyết gì không anh? Theo anh nghĩ vậy nè. Một người đàn ông á muốn giữ hạnh phúc gia đình á là ngày hôm nay á vợ đúng, ngày hôm sau á
vợ cũng đúng. Và ngày thứ ba, vợ cũng đúng. Nếu mà vợ cứ đúng trong vòng 20 năm, 40 năm, 60 năm thì mình sẽ giữ được hạnh phúc gia đình. Wow. Như vậy là anh là người đàn ông luôn luôn sai. Đúng rồi, theo anh nghĩ vậy. Nếu mà muốn giữ vững hạnh phúc gia đình, anh sẽ là người luôn luôn sai. Vậy thì là nếu mà là em là một người phụ nữ mà để chọn người đàn ông mà luôn luôn sai, em sẽ không chọn. Em sẽ thích chọn những cái người đàn ông là luôn luôn đúng. Đàn ông luôn luôn đúng có nghĩa là em sẽ đồng ý em là người luôn luôn sai? Không phải là em là người luôn luôn sai, nhưng mà em muốn tìm một người đàn ông luôn luôn đúng. Tại vì cái người đàn ông luôn luôn đúng thì họ mới có đủ cái bản lĩnh và cái khả năng để lo cho em. Chứ mà nếu mà chọn cái người đàn ông luôn luôn sai thì em nghĩ người đó không có đủ bản lĩnh. Cũng hợp lý ha. Đúng cũng rồi. Hay ha. Vậy là anh nghĩ là người vợ luôn luôn đúng á, đó là một cái bí quyết để mà giữ gìn hạnh phúc gia đình, là em sẽ không có thể nào chọn anh được. Dạ đúng rồi, anh luôn luôn sai mà sao em chọn anh được. Cũng hợp lý ha. Em phải chọn cái người đàn ông phải luôn luôn đúng. Người đàn ông phải có bản lĩnh, phải đủ mạnh mẽ. Ví dụ như người vợ sai là phải chỉ ra khuyết điểm là cô ấy sai. Cái nào cô ấy đúng là mình phải công nhận là cô ấy đúng. Chứ mà người đàn ông luôn luôn lúc nào cũng phải nhường nhịn để cho cái người vợ mình được vui, được để giữ hạnh phúc. Bây giờ ví dụ như những cái chuyện nhỏ nhặt không nói đi, rồi có nhiều cái chuyện nó lớn lao hơn mà người đàn ông cứ phải là luôn luôn nhường nhịn để cho vợ luôn luôn đúng để mà giữ hạnh phúc, thì anh nghĩ cái hạnh phúc đó em chắc chắn là anh cũng sẽ không bao giờ giữ được giống như anh suy nghĩ đâu. Cũng hợp lý. Ví dụ như trong gia đình nhằm khi xảy ra những cái chuyện mà cần phải quyết định hay gì đó, đúng rồi, mà cái cô vợ này nhằm khi đưa ra ý kiến á, nhưng thì mà người chồng không quyết định được. Tức là cô vợ này quyết định hết. Đúng rồi. Nhằm khi có tự nhiên là... cái người phụ nữ họ cảm thấy họ trở thành một người đàn ông luôn. Còn cái người đàn ông thì họ nghĩ là mình luôn luôn sai để cho vợ đúng, để mình giữ hạnh phúc gia đình. Nhưng mà cái người phụ nữ cảm thấy là người phụ nữ là cần cái điểm tựa mà anh. Thì cần phải cái người đàn ông phải mạnh mẽ, phải quyết đoán, thì mới có thể lo được cuộc sống cho mình. Và những lúc mà người phụ nữ vấp ngã hay cái gì đó thì cái người đàn ông đó sẽ động viên đồ, đỡ đần đồ, giải quyết được. Có nghĩa là người đàn ông phải mạnh mẽ, đủ mạnh mẽ để mới có thể bảo vệ hạnh phúc gia đình. Đó, còn bây giờ tự nhiên người đàn ông phải là cái bờ vai vững chắc. Coi như đàn ông là phải mạnh mẽ. Đúng rồi. Còn anh nghĩ là anh luôn luôn sai thì em chắc chắn là anh không phải là người đàn ông mạnh mẽ. Cho nên mà Việt Nam người ta thường nói cái câu vậy, thì nếu mà em nói ra thì nó hơi nặng, nhưng mà anh đừng có buồn nha. Là đàn ông nhu nhược. Tức là luôn luôn là chiều vợ, gọi là mặc dù người vợ sai nhưng mà người đàn ông vẫn luôn luôn chiều vợ. Vậy mà có nhiều người ta nói như thế này nè, thì cô ấy không có nhận ra được cái lỗi sai của cô ấy. Chứ nếu mà thực sự trong cuộc sống thì cái nào đúng là đúng, mà cái nào sai là sai. Nhưng mà đôi khi là những cái không đáng á thì mình nhường nhịn nhau để bỏ qua, để cho cuộc sống vợ chồng nó được hạnh phúc. Chứ mình cũng đừng có căng quá. Hay là cái lúc mà cô ấy căng thẳng quá thì anh có thể nhường nhịn cho cô ấy. Khi mà cô ấy hết căng thẳng rồi, cô ấy dịu lại rồi, thì anh có thể nói với cô ấy là cái lúc đó là cô ấy không còn nóng giận nữa. Thì những cái gì anh nói là người vợ sẽ nghe. Còn đang lúc hai người đều nóng với nhau hết thì bên nào cũng căng hết thì nó sẽ đứt. Có nghĩa là một bên căng một bên dùng. Chứ không phải là anh cứ luôn luôn để cho người vợ đúng, là em thấy là cũng không giữ được giống như anh suy nghĩ đâu. Vậy là phụ nữ hầu như là tâm lý nhiều hơn đàn ông, rất là hay. Dạ. Cho nên là bởi vậy em mới nói với anh, nếu mà anh luôn luôn sai em sẽ không chọn anh. Rất là hay. Trời ơi, hèn chi bây giờ anh vẫn là người độc thân. Cương ơi, hôm nay anh em mình ra quán làm vài ly nha. Nghe nói cái quán gần đây nè có mấy cô tiếp viên trẻ mà mới đến này nọ, phục vụ tốt lắm. Mình đi nha. Mà quán đó ở đâu, xa hay gần? Ôi ôi, quán đây khoảng chừng 10 phút là tới hả? Anh không sợ là anh đi ra quán đó rồi anh không sợ chị ha? Chứ em là em sợ bả ra bảo quậy á. Trời ơi, không có sao đâu. Anh quay phone ở nhà lắm. Vợ anh á, anh nói một tiếng là nó xếp re liền á.
Anh mà kêu nó đứng á, nó không bao giờ dám ngồi. Kêu nó ngồi là không bao giờ dám đứng. Vậy là anh là số 1 rồi. Đúng rồi, đàn ông mà. Bản lĩnh. Vậy là bản lĩnh á, người ta gọi là đàn ông bản lĩnh á. Đúng rồi, đàn ông mà sợ vợ cái gì. Chưa, mà để anh coi coi vợ anh nó đâu rồi. Thôi, vậy giờ không ấy thì chừng nào đi. Bây giờ thì để em cũng phải về thay cái quần. Cái quần này làm sao đi quán được anh? Phải bận cái quần dài vô. Quần này đâu có đi quán được. Ôi, trời ơi, Ông Tô này, ông đi đâu? không, anh với bạn tính đi ra ngoài làm công việc chút nè. Tôi mới nghe anh nói đi đâu mà. Tôi nghe cái gì lón thón là chân dài chân ngắn gì mà. Bộ chân tôi không đủ dài hả? Bộ chân tôi không đủ dài hả? Trời ơi, sao nãy giờ tưởng đâu em đâu có nhà đâu. Tôi ở đằng sau á. Trời ơi, Giờ này ông biết mấy giờ không? mấy giờ rồi? Ông nấu cơm chưa? Ông đứng lên ông vô ông nấu cơm cho tôi liền. Đây. Thôi có gì hẹn cương dịp khác nha. Anh đi nha. Ủa gì kỳ vậy ta? Anh đi. Ông biết giờ này mấy giờ rồi không? Ông đi vô ông nấu cơm cho tôi. Rửa chén, tắm rửa cho con cái. Bữa nay ông về ông tan canh giá lạnh với tôi.